Xin chào! Cuộc phiêu lưu tay trong tay của Lê và Dano sẽ đưa mọi người đến với Vương quốc đỏ. Lê đang đứng ở kênh Thầy Cai và con kênh này đổ thẳng ra dòng sông Cổ Chiên. Dòng sông Cổ Chiên là một nhánh thuộc hạ lưu sông Tiền đổ ra biển. Kênh Thầy Cai chia đôi bờ của Vương quốc đỏ, là nơi mà khói không bao giờ ngừng bốc lên trên bầu trời. Khi đứng đây, Lê có cảm giác như mình đang đi vào một vương triều nào đó. Bây giờ chúng ta hãy dành ít phút để ngắm quốc bảo của Vương quốc đỏ nhé. Đây không phải là gạch, là gốm, một loại gì đó có giá trị vật chất rất là cao. Quốc bảo của Vương quốc đỏ đó chính là tinh thần lao động chịu khó của người dân địa phương nơi đây. Điều quan trọng là đã truyền được qua bao nhiêu đời, bao nhiêu thế hệ. Cứ mỗi khi con cháu ra riêng thì gia đình sẽ cho một phần đất để mà lập nghiệp, nối nghiệp cha ông. Và trên mảnh đất đó sẽ có những lò nung mới mọc lên và cho ra đời những mẻ gạch mới, mẻ gốm mới. Từ đó đi xây dựng và tô điểm cho cuộc sống này. Ngày ở đây thì được bắt đầu từ rất sớm. Và hãy nhìn các cô, các chú đang làm việc. Có bao nhiêu gánh nặng trên đôi tay, đôi vai của họ. Nhưng họ vẫn bám lấy, giữ lấy cái công việc nặng nhọc của bao nhiêu đời, bao nhiêu thế hệ trôi qua. Vương quốc đỏ đã trải qua hàng trăm năm vẫn giữ được vẻ đẹp sừng sững. Đỉnh cao của thời kỳ Hoàng Kim vào những năm 90 của thế kỷ trước. Thời điểm đó ở đây có cả ngàn lò nung. Về sau, đến những năm 2010 thì do một số tình hình khó khăn, số lò nung đã giảm xuống khoảng 450-500 lò nung. Tuy nhiên, hiện nay đang được phát triển trở lại, đang có khoảng 650 lò nung ở trên khu vực này. Chân thật mà nói thì trước khi đến với thành phố Vĩnh Long, Lê không biết gì về Vương quốc đỏ cả. Và với sự tò mò thôi thúc, Lê cũng đi nước này nước kia để ngắm nhìn những cái đền đài, những cái công trình hàng trăm năm của những vương quốc, vương triều. Tuy nhiên, đến đây Lê mới thấy có rất nhiều du khách, họ từ các quốc gia rất xa xôi đến với Việt Nam để thăm Vương quốc đỏ, vương quốc lao động của chúng ta. Và nếu như được lựa chọn trở lại, Lê sẽ ghé thăm Vương quốc đỏ sớm hơn. Bây giờ chúng ta hãy cùng ngắm nhìn kênh Thầy Cai chia đôi bờ Vương quốc đỏ, một nét đẹp của lao động, nét đẹp của tự hào của thành phố Vĩnh Long và cả nước chúng ta nhé. Ở đây chúng ta thấy khói bốc lên từ các lò nung và hầu như không bao giờ ngừng khói ở những lò nung này. Rồi cũng có những vùng đất đang xây dựng những lò nung mới. Và ở đây cứ khoảng 5 phút sẽ có một con tàu rời bến mang theo gạch đỏ, gốm đỏ, rời xứ đi khắp mọi nơi, khắp đất nước và ra nước ngoài.
Trong video trước, Lê có dịp vào thăm khu sản xuất lò nung và được gặp một số cô chú anh chị. Thì nhìn những giọt mồ hôi ướt đẫm trên những bóng dáng gầy mảnh mai, chở nặng tình đất, Lê rất là xúc động. Đúng là con đường thành công đi qua lao động phải không nào? Nếu có dịp hãy đến thăm Vương quốc Đỏ hay còn gọi là làng gốm Vĩnh Long ở Mang Thích, Vĩnh Long. Lê sẽ để đường dẫn ở phần mô tả của video nhé. Và nếu như có thể, hãy cùng đóng góp để Vương quốc Đỏ được phát triển rực rỡ hơn nhé. Cảm ơn bạn đã dành thời gian xem video của Lê. Hãy bấm thích và theo dõi để xem video kế tiếp nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại. Bye bye!